Và như thế, Đinh Bộ Lĩnh đã bình định được 12 sứ quân, thống nhất đất nước. Binh. Em hãy cho thầy biết làm thế nào Đinh Bộ Lĩnh bình định được 12 sứ quân. Trả lời mau. Dạ có phải là chưa lục bạch thần kiếm không thầy? Đuổi học đi thầy ơi. Phải lớp trật tự. Em đi tôi Nguyễn Kiệt. Mau. Lần này tôi tha cho em. Lần sau còn đọc chuyện trong lớp, đừng có trách tôi. Các em nghỉ. Trả nè. Mày nghe nào? Chơi với anh nha. Chắc nhiều tiền lắm đó. Yeah, Pitbull, DB, Big Star. Haters in the club, gold diggers, broke niggas. I suggest that you. I'm in the club, in the cut, scope, in the scene. Cup halfway full, smoke in the green. She got a hand on my nuts, what does that mean? Pointing at a friend and she said that tag team. Now who said dreams don't come true? It's like I'm dreaming when I come through. I always find something to run through. Speaking to the mic, mama. Lục bạch thần kiếm của người chỉ có thuần thục, chỉ bằng hãy dùng một loại kiếm pháp thử xem. Được, đa tạ đại ca chỉ điểm.
Nguyễn Mai Anh. Có. Vương Hoàng Việt Anh. Có. Mai Trần Ngọc Bích. Lê Nguyễn Thanh Bình. Võ Tấn Tình. Dạ có. Nguyễn Văn Cang. Phan Diễn Châu. Giờ này thì em còn ở đây mà không vào lớp học. Xuống phòng giám thị gặp tôi. Khùng hả mày? Chắc là nó thần kinh rồi. Đúng là đồ điên.